ơi, trước giờ là quay Rubik 3x3. Hôm nay thằng con nó lượm đâu cục 4x4 về. Thì tối qua có tìm hiểu cách giải cái cục 4x4 này. Thì nó cũng đơn giản. Tính ra thì nó sẽ có thêm 3 cái công thức nữa cần phải học so với cục 3x3. Thì đầu tiên là phải nhớ cái thứ tự màu sắc của 6 cái mặt. Cái cục 3x3 thì không cần phải nhớ, tại vì nó vô đúng vị trí nó rồi. Còn cái cục 4x4 này thì mình phải nhớ cái vị trí màu sắc của nó. Ví dụ mình lấy cái mặt trắng này là cái nắp, thì cái đáy nó phải là màu vàng, màu vàng là cái đáy. Rồi ví dụ mình lấy cái mặt phía trước này nè, chính diện là màu xanh lá cây. Đó. Thì cái màu kế tiếp nó phải là màu đỏ, tới đó là màu xanh dương ha, và màu cam. Đó, thì cái cục Rubik khi mà mình xây xong á, cái màu sắc nó phải đúng theo cái như này ha. Đó là ví dụ mình lấy phía trước là xanh lá cây, xanh lục, thì cái bên hông đó, mặt bên đây nó phải là màu đỏ, mặt đối diện với là cái mặt xanh lục sẽ là xanh dương ha, và mặt bên đây là màu cam, cái nắp trắng, cái đáy màu vàng. Đó, mình phải nhớ cái màu sắc đó thì mới quay mới đúng được. Rồi bây giờ mình sẽ 6 cục Rubik này ha, rồi mình sẽ xoay đại thôi. Rồi ok, mình đã xáo xong ha. Đầu tiên mình sẽ quay cái màu trắng trước. Rồi nhiệm vụ mình là mình sẽ quay cái tâm. Thì với cục 3x3 thì cái tâm nó chỉ là một cục thôi. Còn đối với cái 4x4 thì cái tâm nó sẽ là 4 cục ha. Nghĩa là sẽ 4 cục như vậy. 4 cục tạo thành một cái tâm. Đó. Ví dụ giờ mình quay cái tâm màu trắng trước đi. Thì ban đầu thì nó chỉ là cái mặt một mặt thì nó rất là dễ ha. Mình cứ thoải mái mình quay sao cho nó ra được cái tâm nguyên 4 cục này màu trắng hết là ok. Đó. Đó, ví dụ đây mình có cục đây, mình đem nó lên rồi ha, được 2 cục. Rồi tiếp theo mình cần 2 cục đây. Đó, thì giờ mình kiếm coi nó nằm đâu. Rồi ví dụ cục đây ha, cục đây, bây giờ mình muốn đem nó lên đây. Thì giờ cái quy tắc thứ nhất là mình phải giấu cục đó qua chung hàng với cái này. Đó, 2 cục đã mình quay nè. Đó, mình muốn đem cái cục này lên ha, thì cứ quy tắc là mình giấu nó qua một chung hàng với bên đây. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ quay này xuống, rồi mình quay cái này lên nè, rồi mình quay lên là mình sẽ có ha, nó ở đây ha. Rồi tiếp theo mình kiếm một cục nữa, rồi nó đây ha. Rồi cũng quy tắc mình muốn cái cục này ở đây nó lên trên đây thì mình phải giấu nó qua cái hàng bên đây ha. Rồi cục này mình giấu qua. Rồi ví dụ vậy đi là chưa được nè ha, cái cục này nó là trùng phía với này là không được, mình phải đem cái cục này đi qua đây. Đây là cách nào mình xoay như vậy đi. Đó là mình thấy ha. Đó, cái cục màu trắng này nó cùng hàng với đây rồi nè. Rồi bây giờ mình đem nó lên bằng cách kéo này xuống. Đó nè, cái cục này nè, khi mình kéo xuống là mình thấy nó nhập chung vô cái này nè ha, nhập chung vô nè. Đó. Rồi mình sẽ xoay cái mặt này lên, rồi mình trả về. Đó là nó ra rồi đó ha. Rồi tiếp theo mình sẽ quay màu vàng. Thì nãy mình nói là màu vàng là cái mặt
dưới đáy ha, là đối diện đó, là màu vàng nó phải nằm đây đó. Còn cái tâm màu vàng đây là 4 cái cục chỗ này cũng là màu vàng ha đó. Rồi thì bây giờ ở đây mình đã có một mặt đây rồi, thì nhiệm vụ là mình phải làm được cái mặt màu vàng, nhưng mà sẽ không xáo trộn cái mặt màu trắng này ha. Mặt màu trắng này phải giữ y chang cái tâm vậy đó. Rồi ok, bây giờ ở đây mình đã có một màu vàng rồi nè, đúng không đó. Thì giờ nhiệm vụ mình là làm cho cái cục này màu vàng ha. Đó, mình đi theo cái cột nha, đó, cột này màu vàng nha. Mình sẽ không bao giờ làm cái cục xo le, nghĩa là đây vàng rồi tới đây vàng, đó là phải một hàng hoặc là một cột vàng, chứ mình không thể làm màu vàng đây xong tới màu vàng đây ha, không được ha đó, không được làm xo le. Rồi mình sẽ lấy đây, mình sẽ kiếm cục đây màu vàng hoặc là cho vô đây màu vàng ha. Rồi bây giờ mình nhìn, rồi ở đây mình thấy có 2 cục màu vàng luôn, quá ngon luôn nè ha, nhưng mà lại nằm kế cái màu trắng, đúng ra nó phải nằm đối diện, nghĩa là mình phải đưa 2 cục màu vàng này xuống dưới đáy này ha đó. Rồi giờ đưa bằng cách nào đó, rồi đưa cách nào, rồi giờ mình quay nó xuống dưới đáy thử nha, đó giờ quay xuống đáy, đúng chưa, rồi quay xuống đáy nè, đúng chưa. Rồi bây giờ mình sẽ quay cái đáy này qua 2 vòng đó, cái 2 cục vàng qua đây, rồi mình trả cái cục màu trắng lại ha, để không bị mất đó. Đó, mình đã chuyển nguyên cái màu trắng đây, giờ mình có 2 cục vàng đây rồi ha đó. Nhiệm vụ là không được xáo trộn cái tâm màu trắng này ha. Rồi bây giờ mình sẽ kiếm một cái màu vàng vô đây hoặc là cái màu vàng vô đây, cái nào cũng được ha đó. Đó. Rồi ví dụ ở đây mình thấy có cái màu vàng này nè, đây là màu vàng ha đó. Nhiệm vụ mình sẽ đem nó xuống dưới đây, đúng không đó. Rồi bây giờ mình sẽ quay qua vậy đi cho dễ nhìn đó. Rồi vậy nhiệm vụ là đem cục màu vàng này đi lên đây ha, màu vàng này đi lên đây và đi xuống đây ha. Nói chung là lên đây. Thì ở đây cũng quy tắc hồi nãy là muốn lên đây thì mình phải chuyển qua cái hàng bên này ha đó. Rồi mình sẽ xoay cái này cho nó qua cái hàng bên đây, mình giấu nó qua hàng bên đây, ok chưa đó, đúng chưa, mình giấu qua hàng bên đây nè đó. Rồi tiếp theo nhiệm vụ mình là đem cái cục này lên, đúng không. Vậy thì mình sẽ quay 2 cục bên đây đi xuống hơi ngược chút xíu ha, muốn cái vàng này đi lên thì quay bên đây đi xuống quay này xuống, đúng chưa đó. Rồi mình sẽ xoay cái cục màu vàng này qua đó, nó qua đây rồi nè, rồi mình trả này về, ok đó. Cục màu vàng nó lên đây và nó sẽ không làm thay đổi cái màu trắng này ha đó. Rồi tiếp theo mình sẽ kiếm cái cục màu vàng nữa vô đây, thì mình nhìn mình kiếm ha, nhìn mình kiếm rồi nó đây, rồi ở đây nè ha. Vậy nhiệm vụ là mình sẽ đưa cục màu vàng này vô đây, cũng quy tắc cũ là mình phải giấu nó qua hàng bên này ha, giấu qua cái hàng bên này. Vậy mình sẽ xoay nó, ok chưa. Rồi mình sẽ xoay nó qua đây, đúng chưa. Rồi nhiệm vụ mình là đưa nó đi lên đây, thì cũng quy tắc là đưa lên thì cái bên đây phải đi xuống, là 2 cục này phải đi xuống đó. Mình quay xuống mà thấy nó khớp vô nè ha đó. Cái này nè, cái trên đây đó, khi quay xuống nó khớp vô đây rồi nè đó. Rồi bây giờ mình sẽ quay cái mặt trước này qua đây đó, chuyển cho hàng lên rồi mình trả về lại đó. Mình đã có màu vàng và màu trắng 2 cái màu đối diện nhau, ok ha.
Rồi tiếp theo mình sẽ theo một quy tắc là mình lấy cái nắp là màu trắng ha, cái đáy màu vàng, rồi mình để như vậy ha. Rồi bây giờ mình sẽ chọn cái mặt bên đây màu gì đó thì mình phải nhớ thứ tự ha. Ví dụ mình chọn cái tâm cho này màu xanh lá cây thì một lát nữa cái mặt bên đây cái tâm 4 cục này phải là màu đỏ. Rồi tiếp theo đối diện cái tâm màu xanh lá cây này thì phía này đối diện phải là mặt màu xanh dương. Tiếp theo mặt bên đây phải là màu cam đó. Ok ha, đó mình phải nhớ ha đó. Rồi do mình quen chọn, mình lấy mặt đầu tiên là xanh lá cây đi. Rồi bây giờ mình nhìn coi có cái vòng tròn coi có cái nào nó có cái xanh lá cây sẵn không đó, cho mình đỡ đó. Ví dụ đây mình thấy đây nó có 2 cục màu xanh lá cây rồi nè ha. Đó, ngon rồi ha. Rồi cái quy tắc tiếp theo ở đây mình phải lưu ý. Rồi mình để cục Rubik hướng này ha, cái nắp màu trắng ở trên. Rồi nhiệm vụ đây mình sẽ quay cái xanh lá cây này nè theo hàng nha, chứ không phải theo cột đó. Mình sẽ quay, ví dụ là mình sẽ quay đưa cục này thì cục kế tiếp mình phải là cục bên đây ha, chứ không phải là cục này ha. Đó, đó. Còn nếu mình cho cái màu xanh lá cây lên để cho đây trước thì cái cục kế tiếp mình phải là cục bên đây đó. Nghĩa là mình sẽ đi theo hàng chứ không phải đi theo cột ha. Đó, tại vì đi theo cột thì nó sẽ dễ làm xáo trộn cái mặt, hai cái mặt này, mặt đáy với mặt nắp với là mặt đáy. Thành ra mình sẽ đi theo cái hàng này ha. Đó, ok. Rồi ở đây mình thấy có 2 cục này nó vô thế nè, đó là ngon rồi ha. Rồi nhiệm vụ là mình đưa 2 cục còn lại vô trong đây. Rồi bây giờ vậy ha, bây giờ mình quay qua như vậy cho nó dễ ha. Đó, đó. Cho cái mặt đây lên đây đó, nó quay về cho dễ nè. Rồi giờ mình tìm, rồi ở đây mình thấy con cục nè ha. Nhiệm vụ là mình đưa cục này lên trên đây thì cũng theo quy tắc là muốn đưa nó lên thì phải chuyển nó qua bên cái hàng bên này đó. Vậy là mình quay cái đáy qua đó, quay cái này qua ha. Đó, mình thấy ha, cái cục màu xanh này nó đã chuyển qua cái bên đây rồi. Ok. Rồi quy tắc tiếp theo mình muốn đưa cái này đi lên, đưa lên đúng không, thì bên đây nó phải đi xuống đó, đi xuống ha. Đó, rồi mình quay cho cái này đi qua đây rồi mình chải về đó, quay qua đó, mình thấy nó qua đây ha. Rồi giờ mình chải về đó, ok chưa. Đó, mình đã vô được cục. Rồi tiếp theo là mình cần kiếm cục này đúng không. Rồi mình cứ quay, mình kiếm thôi, nhưng mà mình kiếm theo mình để 2 cái mặt nắp với lại mặt đáy hồi nãy trắng với vàng là mình để thành 2 bên hông ha. Đó, đó. Rồi mình cứ vòng vòng mình kiếm coi cái nào nó tiện cho mình đó. Rồi ví dụ đây mình thấy nè, mặt xanh bên đây cần tìm cái cục lắp vô đây đúng không, cái cục nó nằm đây. Ok chưa. Đó, vậy quy tắc tiếp theo đầu tiên quay lại là muốn chuyển cục này lên bên đây thì mình phải đưa cái cục này qua bên hàng bên đây ha. Vậy mình quay nó qua, đúng chưa. Rồi tiếp theo mình muốn đưa nó lên thì quay bên đây, quay đi xuống. Rồi chỗ này mình thấy ý nè, là mình đưa nó lên 2 nấc đúng không. Đây 1 nấc, lên đây là 2 nấc đúng không. Vậy thì mình phải quay này hai vòng đó. Hồi nãy mình nhớ không, cái đó này mình lên một nấc thì mình quay xuống 1 vòng. Thì ở đây mình thấy không, nó lên tới 2 nấc là thì mình phải quay nó xuống 2 vòng. 2 vòng đó, mình quay xuống mình thấy nó khớp không đó, là ok ha. Sẽ có trường hợp như thế này, mình để ý ha. Rồi ví dụ đây mình cũng thấy là mình đã, cái cục màu xanh này nó ở phía bên hàng này rồi ha, nó ở phía bên hàng này rồi là đúng ha, đúng quy tắc thứ nhất rồi ha. Đó, thì cái cục này muốn đưa lên đây 2 vòng đúng không, từ đây lên đây 1 nè, ở đây là 2 thì bên đây phải quay xuống 2 đúng không. Mình quay xuống 2 nè, 1 2 đó. Mình thấy cái cục này không, nó không có ngay hàng với cục màu xanh, cục xanh nó bị lệch ở dưới đúng không. Thì giờ mình sẽ trả lại đó, mình trả lại ha. Cái này mình phải chuyển nó lên đây thì mình sẽ quay nó lên ha. Đó, đó
ok ha. Đó thì lúc này khi mình quay 2 vòng xuống thì nó sẽ khớp vô, đúng chưa? Rồi thì mình sẽ chuyển cục này thành cái hàng bên này. Đó, hàng này nè, rồi mình quay lên 2 vòng trả lại. Đó, rồi mình đã được cái màu xanh lá cây. Rồi nhiệm vụ tiếp theo mình sẽ để lại y như cũ ha. Đó, trắng đây, vàng đây, xanh lá cây đây rồi. Vậy thì mặt ở đây phải là màu đỏ ha, không được màu khác nha, bắt buộc phải là màu đỏ. Rồi cũng tiếp theo mình sẽ theo cái hàng ha, nghĩa là mình phải làm cho 2 cục đỏ đây trước, hoặc là 2 cục đỏ trên đây trước, chứ mình sẽ không đi theo cái cột đây ha, không đi theo cái cột, đi theo cột nó sẽ bị cháo 2 cái mặt này. Đó, mình sẽ đi theo cái hàng này ha. Rồi mình cũng sẽ để như vậy, nó cho hai cái màu trắng với màu vàng bên hông ha. Rồi mình sẽ đi kiếm cái màu đỏ. Rồi ok, rồi ở đây mình thấy 2 cái màu đỏ, đúng không? 2 màu đỏ. Rồi bây giờ mình muốn 2 màu đỏ đi lên đây, đây lên có một vòng thôi, đúng không? Đó thì cũng quy tắc mình để một bên, mình cho nó xuống đi lên, đằng này đi lên thì bên đây nó đi quay xuống. Đó, rồi mình chuyển cái này qua. Đó, rồi mình trải về lại một vòng. Đó, rồi mình nhìn lại nè, ok chưa? Mặt nắp trắng nè, đó, màu xanh lá cây nè, màu đỏ nè. Đó, mình đã có một hàng rồi 2 cục ha, quá ngon ha. Rồi giờ mình sẽ tìm 2 cục đây, rồi mình cũng để lại như vậy ha, cho 2 cái mặt nó qua 2 bên hông cho dễ. Đó, giờ mình quay. Đó, mình tìm. Rồi bây giờ mình thấy ở đây có 2 cục nè, cục này dễ hơn nè, cục này nó đã bị, cục nào màu đỏ nè, nó đã bị cùng hàng với bên đây rồi, thấy không? Là mình không cần phải chuyển nữa. Đó, quy tắc là mình muốn đem lên mình phải chuyển nó qua, mình phải giấu qua hàng bên kia, đúng không? Đó, giờ màu đỏ đây nó đã giấu sẵn với mình luôn rồi nè, nó chuyển hàng cho mình sẵn luôn nè. Rồi bây giờ ở đây mình muốn đem lên thì quy tắc là muốn lên thì bên đây phải đi xuống, ở đây đi lên một nấc, đúng không? Thì giờ ở đây mình sẽ quay xuống một vòng. Đó, rồi mình chuyển cái này qua cái hàng bên đây ha, chuyển qua. Đó, rồi mình trả về một vòng ha, quay xuống một vòng rồi trả về một vòng. Đó, đó mình đã có ha, để lại như cũ nè. Đó, đó mình đã có rồi ha. Bây giờ tìm cái cục cuối cùng bỏ vô đây, đúng không? Rồi mình cũng quay lại như vậy, để 2 cái mặt qua 2 bên hông. Rồi mình tìm cái cục màu đỏ còn lại ha, màu đỏ. Rồi cục màu đỏ nằm qua đây ha. Đó, ở đây nó cách 2 vòng nè, đúng không? Đây nè, mình phải cho nó vô đây nè. Đó, và nó nằm cùng phía bên đây. Rồi nhiệm vụ đầu tiên là mình phải chuyển nó qua bên đây. Đó, đúng không? Và quay qua chuyển nó qua. Rồi ok, đúng chưa? Rồi bây giờ mình muốn đây đi lên đây 2 vòng thì bây giờ mình phải cho mình đây xuống 2 vòng. Mình để xuống không? Mình thấy nó lệch không? Đó, nó lệch là không được ha. Giờ trả lại 2 vòng. Rồi mình cần chuyển cục này nó đi xuống dưới đây ha. Đó, mình sẽ quay nó xuống. Đó, quay nó xuống nè. Rồi bây giờ mình nó phải xuống này 2 vòng. Đó, mình ráp nó vô được rồi ha. Rồi mình sẽ cho nó qua cái cột bên đây. Đó, rồi mình trả về 2 vòng, để quay xuống 2 vòng rồi mình cần phải trả nó về 2 vòng. Rồi mình đã có được cái mặt, cái tâm màu đỏ xanh đỏ. Rồi vậy màu cái tiếp này phải là màu xanh dương ha, màu blue rồi nè. Đó, đó. Rồi ở đây mình thấy nó có sẵn cho mình 2 màu, nó vô cùng một hàng luôn rồi, quá đẹp ha. Ví dụ mà ở đây nó vô hàng như thế này thì không được ha, nó sẽ làm bị xáo trộn ha. Mình sẽ đi theo cái quy tắc là theo cái hàng như thế này ha. Rồi ở đây nó sẽ có 2 cái vô rồi, quá đẹp. Bây giờ mình sẽ cần tím 2 cục đây, rồi mình cũng chuyển qua lại như vậy ha. Nó cho 2 cái này qua bên hông. Đó, giờ mình xoay mình kiếm. Rồi ok, rồi mình đã thấy 2 cục đây ha. Đó, 2 cục đây nó cũng kế tiếp nhau luôn, quá ngon luôn. Rồi quy tắc đầu tiên là mình muốn đem nó lên trên đây, đúng không? Thì mình phải giấu qua cái bên đây. Đó, giờ mình xoay cái này. Đó, mình thấy cái này nó qua hướng này rồi ha, giấu nó qua hướng này rồi ha.
Rồi bây giờ từ đây mình muốn đem lên đúng không, đó đem lên, đem lên một nấc thôi đúng không, một nấc thôi. Bây giờ mình quay bên đây xuống một nấc đúng không, đó quay xuống một nấc, rồi mình quay qua đây đó, cho nó qua đây ha, rồi mình chải về một nấc đó. Rồi mình đã có màu xanh rồi, cái màu cuối cùng thì nó sẽ tự động nó vô luôn ha, màu cam đó, thứ tự màu nó phải đúng ha. Đó, xanh lá cây thì tới cam, tới xanh dương, tới đỏ chứ, xanh lá cây tới đỏ, tới xanh dương và tới cam đó. Ví dụ lúc nãy mà mấy bạn chọn quay màu đỏ trước cái mặt này thì cái mặt bên đây mấy bạn phải xây màu xanh dương rồi tới màu cam đó, nó phải đi theo cái thứ tự đúng cái màu đó như vậy ha. Rồi tới đây là mình không cần lo bị lộn màu nữa rồi đó. Bây giờ mình đã có đủ 6 cái tâm, đó là 6 cái 4 cục như thế này nè đó. Rồi bây giờ mình sẽ để tiếp lại theo cái chuẩn là cái nắp màu trắng ha. Rồi nhiệm vụ mình là bây giờ mình sẽ đưa những cái cục bên trong dưới này nó về cùng màu ha. Đó, mấy cục này nè, đó, cặp cục này nó sẽ cùng màu với nhau, cặp cục này nó cùng màu với nhau, cặp cục này cùng màu, cặp cục này cùng màu đó, mấy cục bên trong này nè đó. Đó, để nó sẽ lúc lát nữa nó sẽ ráp thành chữ nhật đó, thành chữ thập đó, xin lỗi, sẽ ráp thành hình chữ thập ha. Rồi bây giờ để làm được cái đó thì mình sẽ có một cái công thức. Đầu tiên mình chọn đại thôi, mình chọn cục này đi đó, mình cứ để cái mặt trắng phía trên ha đó. Lúc này mình không quan trọng là mình sẽ chọn cái mặt xanh lá cây hoặc gì, không quan trọng ha đó, mình cứ chọn đại một cái thôi đó. Ví dụ mình chọn cục này đó, mình sẽ chọn cục này ha, cục chỗ này mình thấy ở đây là có màu màu cam và màu xanh dương ha. Rồi bây giờ mình sẽ kiếm cái cục còn lại, mình lấy cái tay mình chụp chỗ này lại, mình giữ làm dấu ha. Mình sẽ kiếm cái cục còn lại cũng là màu cam và màu xanh dương đó. Cam màu xanh dương đâu, rồi đây ha, đây cam xanh dương đó. Rồi nhiệm vụ là mình sẽ đưa cái cục này, cái cục còn lại này nè, nó qua bên đây ha, nó sẽ đi qua bên đây đó, để cho hai cục nó đối xứng nhau vậy ha. Rồi ở đây thì mình những cái cạnh này mình quay thoải mái nè, mấy cái này mình quay thoải mái nè, không có sợ bị cháo cái tâm nữa ha. Đó mình quay thoải mái mấy cái này đó, mình đừng có quay cái ở giữa thôi đó. Đó mình chỉ quay cái này thôi ha. Rồi bây giờ mình cần chuyển cái cục này ha, cần chuyển cục này đi qua đây, giờ mình cứ chuyển thôi. Rồi quay xuống nè, rồi cục này nó qua đối xứng rồi nha, đối xứng bên đây nè, cam xanh dương đúng chưa đó, cục này cũng cam xanh dương đó, đối xứng nhau nhưng mà nó lại nằm ở tầng trên đó. Nhiệm vụ mình là phải đưa nó xuống cái tầng dưới này ha, cái cục này phải đi xuống dưới tầng dưới này đó. Rồi bây giờ mình sẽ có công thức như thế này đó, mình để như vậy ha, cục này phải đưa xuống dưới thì mình quay cái này lên, ok chưa. Rồi quay cái nắp này qua, rồi mình sẽ quay cái đáy qua vậy ha, sau đó rồi này xuống 2 vòng đó. Rồi đó là một cái công thức ha. Rồi đó, nó đã đối xứng nhau ha đó, cùng một tầng luôn, ok chưa. Rồi bây giờ nhiệm vụ tiếp theo là mình sẽ sử dụng tiếp một cái công thức để mình đưa cái cục này đi lên đây và cùng màu với cục này ha. Rồi đầu tiên là mình phải đưa đi về được đối xứng như vậy ha, cùng một tầng nữa. Rồi mình để như vậy luôn, rồi mình quay hai cục, quay qua, ok chưa. Rồi cái này quay lên, rồi tới cái nắp này mình quay đó, rồi tới cái này mình quay xuống đó. Rồi tới cái mặt này đó. Rồi mình trả lại này lên, trả lại này, rồi quay này xuống lại, rồi trả hai cái tầng dưới ha, trả về lại
Rồi mình thấy ha, hai cục này nó lên chung với nhau rồi nè. Đó, vậy là mình được một cặp rồi đó. Rồi tiếp theo mình sẽ lấy cục kế tiếp này ha. Rồi đây, kế tiếp mình cũng thấy xanh lá cây với đỏ. Ok, rồi mình giữ lại đây, mình sẽ kiếm một cục xanh lá cây đỏ, mình đưa nó về cái góc này ha, cho đối xứng. Rồi mình nhìn thôi, xanh lá cây đỏ, xanh lá cây đỏ. Rồi xanh lá cây đỏ nó nằm ở tút bên đây nè. Rồi mình đây mình cứ quay bình thường thôi, nó không sợ bị xáo trộn gì hết. Mình quay mấy cái cạnh này không có sợ xáo trộn gì hết ha. Đó. Rồi đó, nó về rồi nè, đó đối xứng rồi nè. Nhưng mà nó giống một cái tình trạng hồi nãy là nó bị gì, lệch cái tầng ha, lệch cái tầng, đúng ra nó phải xuống cái tầng này. Đó, thì cũng công thức như nãy ha, làm lại nè. Đó, đã đưa về đúng đó, chỉ khác tầng thôi. Bây giờ mình quay này đi lên. Đó. Rồi quay này qua. Đó. Rồi quay cái này đi xuống đây. Rồi hai vòng. Đó, ok, xanh lá cây với lại đỏ, xanh lá cây đỏ đó, nó về đúng tầng, đối xứng nhau. Rồi lúc này mình sẽ quay lại công thức hồi nãy ha. Đó, để mình đưa cái cục này lên trên đây. Đó, ok ha. Rồi mình quay ra, lặp lại nè. Rồi quay lại nha. Đó, hai cái dưới quay cùng lúc, hai cái dưới qua. Đó. Rồi quay cái này lên. Đó. Quay cái nắp này. Đó. Rồi quay cái này đi xuống. Đó. Rồi giờ quay cái mặt trước này. Đó. Rồi trả này lên. Rồi, quay mặt trước, trả mặt trước này về lại. Quay cái này đi xuống. Rồi bây giờ trả hai cái tầng dưới về vị trí cũ ha, nãy mình quay qua giờ mình trả về. Rồi mình đã thấy nha. Đó, rồi cứ làm tiếp tới cục này nha. Đó, cục này là gì, xanh lá cây với cam. Xanh lá cây với cam. Bây giờ mình kiếm cái cục xanh lá cây với cam. Rồi nó vô thế luôn đó, vô tình nó ngay đúng vị trí luôn nè. Rồi lúc này là mình chỉ áp dụng công thức kia thôi. Đó, cũng hai tầng này qua đây, quay này lên, quay cái nắp này. Đó. Rồi quay cái này xuống. Rồi quay cái mặt trước này. Đó. Trả lại, trả mặt trước này lại, quay xuống. Rồi trả hai cái đáy về. Đó, mình đã có vô vị trí ha. Rồi mình cứ làm tiếp tục thôi. Đó, làm tới khi nào mà tất cả các cặp này nó về đúng màu nhau hết. Đó, cứ theo hai cái công thức đó lúc nãy ha. Đó, rồi bây giờ để tránh mất thời gian thì giờ mình sẽ cho quay nhanh cái chỗ này ha. Rồi mình đã quay xong ha, các cặp. Đó. Rồi. Đây, đó, cặp này đúng nè. Cặp này đúng màu nè. Cặp này đúng màu nè. Cặp này đúng màu nè. Tới mặt trên nè, đây đúng màu nè. Đây đúng màu nè. Đây đúng màu nè, đây đúng màu, tới mặt đáy nè. Đúng màu nè. Cặp này đúng luôn nè. Đúng nè. Đúng nè. Ok ha, rồi coi như là bước này là xong. Đưa các cặp nó về cùng màu với nhau. Rồi tiếp theo là mình sẽ quay chữ thập và hoàn tất cái mặt trên cùng, cái tầng trên cùng. Rồi bây giờ thì mình sẽ quay chữ thập. Quay chữ thập là ý là nó sẽ cùng màu đây. Ví dụ đây mình đưa hai cục màu trắng lên đây và màu xanh nó xuống đây ha. Chỗ này cũng vậy, trắng cam. Đó, rồi trắng xanh lá cây ha. Đó, ví dụ đây mình sẽ tìm nè. Rồi mình thấy ha, đây mình sẽ để vậy luôn ha, cái nắp là mình hướng lên trên. Rồi mình sẽ cần chuyển cái cục này đi lên đây ha. Rồi mình sẽ thêm màu xanh lá cây, mình sẽ quay qua bên màu xanh lá cây. Rồi mình sẽ quay lên hai nấc. Đó, nó lên rồi ha. Đó, mình ở đấy, nó vô thế nè, mình đừng quan tâm cái cạnh này nha. Đó, mình còn quan tâm cái này, cái chữ thập đây.
Đó, rồi tiếp theo mình sẽ làm tương tự cho 3 cái còn lại ha. Đó, bây giờ mình sẽ kiếm. Rồi cái cục này đang nằm ở dưới đáy nè. Đó, mình cần phải đưa nó đi lên đây, là vô vị trí này ha, xanh dương với lại trắng nè. Đó. Rồi bây giờ mình đưa nó qua cho đúng vị trí nè. Đó. Đúng không, xanh dương nhưng mà giờ nó đang ở cái thế này đúng không, bây giờ mình lật nó qua đây cái. Đó. Mình xoay nó lên. Giờ mình xoay này lên. Đó, thấy nó lên rồi ha. Đó, giờ mình lưu ý là mình sẽ không làm xáo trộn những cái mình đã đem lên rồi ha. Đó, đây đúng rồi nè, đúng rồi nè, đúng rồi nè ha. Rồi tiếp theo là còn lại cái cuối cùng. Đó, đang ở tầng đáy luôn nè. Đó, mình sẽ đưa nó qua đúng màu của nó. Đúng màu rồi mình quay lên. Đó, coi như mình đừng quan tâm cái góc này ha, 4 cái góc không quan tâm. Đó, mình để ra được cái chữ thập này nè ha. Đó, giờ nó đi đúng màu. Đó, đúng màu. Ok ha. Rồi tiếp theo mình sẽ làm 4 cái góc này cho nó vô. Rồi nhiệm vụ là mình sẽ đưa cái này đi xuống dưới cái tầng dưới ha. Đó, giống như hồi nãy mấy cái cạnh này mình sẽ nhiệm vụ là mình sẽ đưa nó xuống tầng dưới, thì những cái cạnh này mình muốn nó lên đây mình sẽ nhiệm vụ mình đưa nó xuống tầng dưới. Rồi đưa nó xuống dưới như thế nào. Đó, ví dụ đây nó đang nằm ở trên đây đúng không. Đó, mình sẽ đưa nó xuống dưới nè. Đó. Mình quay nó qua. Rồi mình sẽ trả lại hàng này như cũ ha, để nó không bị xáo trộn. Đó, lúc này cái cục này đi xuống dưới nè ha, nó không còn nằm trên đây nữa. Đó. Rồi giờ mình sẽ quay cái này vô đúng vị trí của nó. Đó, màu xanh nè, trắng với xanh nè. Đó, rồi nó giờ đưa vị trí, rồi mình sẽ hướng cái màu trắng này về phía mình ha. Đó, ví dụ nó nằm ở bên tay này thì mình sẽ xoay nó qua bên đây. Rồi mình xoay cái này xuống, mình trả nó về, rồi mình trả này lên lại. Đó là nó vô rồi nè. Đó, rồi mình thấy cục này nó nằm ở dưới rồi nè. Ok, quá đẹp rồi nè, không cần chỉnh gì hết. Rồi mình kiếm màu cam cho nó ha, mình quay nó màu cam. Rồi nó vô màu cam. Rồi mình cũng hướng cái màu trắng này về phía mình xoay nó qua bên đây, mình cho này xuống, mình trả hai này về lại. Đó, nó lên rồi ha. Ok, rồi tiếp theo. Rồi thằng này nó lên trên đây nhưng mà nó lại không đúng màu, nó không đúng màu đúng không, vậy nhiệm vụ mình cũng phải đem nó đi xuống dưới đây lại ha. Vậy mình quay nó xuống, mình quay nó qua, mình trả này lên, trả này về lại luôn. Rồi nó đi xuống rồi nè ha. Rồi bây giờ mình sẽ xoay nó vô đúng cái màu đỏ của nó. Đó, màu đỏ đó nè ha. Đó, rồi cũng để này phía trước mặt, xuống, trả về, trả lại. Rồi mình đã có 3 cục vô đúng vị trí. Rồi còn cục cuối cùng, cục cuối cùng nó nằm ở dưới, nhưng mà cái màu trắng thì lại không nằm ở tầng này, màu trắng nằm dưới đáy, thì nhiệm vụ mình sẽ đưa nó lên đây ha. Rồi giả sử nó nằm lệch vậy đi, thì nhiệm vụ mình phải đưa cái thằng màu trắng này nè về cái chỗ cái cột của nó ha, là cột này đúng không. Đó, rồi mình quay này xuống, rồi mình quay cái đáy qua 2 vòng, mình trả này về lại. Đó, nó lên này ha. Đó, đó, vô lại màu cam đó ha. Rồi lúc này nó hơi ngược chút xíu ha, thì lúc này hồi nãy cái mặt màu trắng thì nó bên đây đúng không, thì cái này màu trắng đây, thì nó mình cũng giống vậy thôi. Lần này thì mình sẽ quay ngược lại một chút, là mình quay cái này nó đang ở bên đây thì mình sẽ quay nó qua bên đây. Đó, rồi mình quay cái này xuống, mình trả này về, trả này lên. Rồi mình đã có nguyên cái mặt màu trắng và nguyên một cái tầng thứ nhất là xong. Rồi nhiệm vụ thứ hai là mình sẽ hoàn thành 2 cái tầng này ha. Đó, mình sẽ đưa vô cái màu vô đúng, coi như mình sẽ bước kế tiếp là mình sẽ làm xong 3 tầng. Đó, đó, tiếp theo là mình sẽ vô đây. Rồi bây giờ mình sẽ nhìn, mình kiếm dưới đáy ha, nhìn dưới đáy. Rồi mình thấy cái cặp màu đỏ và xanh đúng không, cặp màu đỏ và xanh. Đó, mình sẽ quay nó về phía đúng màu đỏ của nó nè, đỏ xanh.
đỏ ha, xanh nè. Đó, vậy mình nhận thấy là cái cặp này nó phải lên trên đây ha, nó phải thế vô cái cặp này. Đó, cái cặp này nè, nó phải lên trên đây, nó thế vô. Rồi mình sẽ quay nó về đúng cái vị trí màu đỏ của nó ha. Đó, rồi cái màu xanh này ở mặt bên đây đúng không, màu xanh ở bên đây. Đó, vậy giống cái kia. Rồi mình sẽ giống cái kia ha, mình sẽ đưa nó qua hướng bên này ha, qua lại bên đây. Ok chưa? Rồi quay cái này xuống, rồi trả cái này về, rồi trả cái mặt này lên. Đó, rồi quay cái đáy này qua đây, quay cái mặt trước này xuống, trả nó về, trả cái này lên lại. Đó, nó đã vô nè. Đó, ok chưa? Rồi mình tiếp tục cho các cái còn lại ha. Rồi mình nhìn dưới đáy này, mình thấy nó không còn cái cặp nào hết, mà cái cặp nó đang bị xáo trộn ở trên đây ha. Đúng là cái cặp này. Đó, xanh cam nó phải đi qua đây ha, còn cặp xanh lá cây với lại cam này thì nó phải đi qua đây mới đúng ha. Đó, thì giờ làm sao? Rồi giờ mình cứ áp dụng công thức hồi nãy thôi. Đó, mình quay cho nó đi xuống. Đó, giờ mình tưởng tượng nè, tưởng tượng mình cần thay cái cặp này đi lên trên đây để lấy cái cặp này đi xuống đúng không, thì công thức giống vậy thôi. Đó, đó, tưởng tượng thay cặp này lên đúng không, thì giờ bẻ qua. Đó, bẻ này xuống đây, lên đây, mặt này, trả này về, trả này lên lại. Đó, đó mình đã kéo nó xuống rồi nè. Đó, rồi tiếp theo mình trả này về đây. Rồi lúc này công thức sẽ bị ngược lại một chút nè, thì lúc này cặp này nó phải đem lên trên đây đúng không. Đó, chứ không phải là đem bên đây nha. Đó, cặp này giờ lúc này đem bên đây, thì giờ mình làm ngược lại bên kia một chút ha, ngược lại thôi. Đây nó lên trên đây đúng không, đây lên trên đây, thì giờ mình quay này qua phía bên đây. Đó, quay cạnh này đi xuống, trả này về, trả này về lại đúng không. Đó, quay này, rồi quay cái mặt trước này, cái này. Đó, rồi nó lên này ha. Đó, ok chưa? Rồi còn cái cuối cùng, đó, cái cuối cùng kiếm nó đi, đây nó dưới đáy nè. Rồi nó cũng giống cái kia, từ bên đây thì đem lên đây. Đó, đúng không, từ đây đem lên đây thì quay ngược bên đây, quay ngược qua, quay này xuống, trả này về, trả này lên lại, quay này qua, quay cái mặt trước, rồi trả nó về, trả cái mặt trước về lại. Rồi nó đã vô bếp. Rồi mình đã được 3 tầng rồi ha, giờ còn cái tầng cuối cùng. Rồi để giải tầng cuối cùng thì nhiệm vụ đầu tiên là mình phải làm cho cái mặt đáy này nó ra cái chữ thập ha. Đó nghĩa là hai cục đây phải đúng màu ra là cái chữ thập. Đó, rồi ở đây mình thấy nó vô được 2 cái nè, nó còn thiếu 2 cái này thôi đúng không. Đó, nó thiếu 2 cái này đúng không. Rồi bây giờ mình để như vậy ha, để như vậy, để theo cái chiều này nè. Đó, ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ làm công thức này, quay này xuống, đúng chưa, quay xuống, rồi mình sẽ quay cái đáy này xuống luôn. Ok chưa? Rồi mình sẽ quay cái này đi qua, rồi mình trả này về, trả này về lại, quay lên. Rồi mình thấy giờ nó đi theo một hàng đường thẳng này đúng không. Rồi mình vẫn để y vậy, lặp lại công thức đó một lần nữa. Này xuống, mặt sau xuống, mặt đáy đi qua,
chả mặt sau lên lại nè, chả cái đáy này đó, nó ra chữ thập rồi nè. Ok rồi ha. Đó rồi, nhiệm vụ tiếp theo là mình sẽ đưa những mặt này có cái chữ thập ha, giống như thế này nè, giống như hang này là hang này nó vô khớp rồi nè, đó, nó có chữ thập hết rồi nè. Bây giờ nó thiếu hang này thôi đó. Rồi ví dụ nó hơi lệch đi nha, đó ví dụ nó vậy, ví dụ mình quay ra nó không giống ra thì giờ mình cứ quay cái này mình kiếm cho nó về vị trí đó. Ví dụ ở đây một cái không đủ, mình phải kiếm cho nó hai cái kế tiếp nhau á đó. Đó. Rồi đó, nó phải ra được cái thế vậy là hai cái kế tiếp nhau đó, hai cái kế tiếp nhau đó. Rồi thì mình sẽ để qua mặt hướng này ha, đây hai này kế tiếp nhau thì mình sẽ quay qua hướng này. Ok chưa? Rồi mình làm theo công thức này ha, xuống qua một nấc, chả này lên, qua nấc nữa, chả này xuống, chả về hai cái lên lại, chả cái đáy qua đây. Rồi nó đã vô hết rồi nè đó. Nó đã vô hết. Ok chưa? Đó. Bây giờ còn lại 4 cái góc này thôi đó, 4 cái góc này là chưa đúng nè. Rồi bây giờ mình tìm coi có cái góc nào nó đúng vị trí nhưng mà khác màu chưa, đúng vị trí nhưng mà bị lệch màu á. Mình nhìn đây mình thấy không có bất cứ cái nào nó đúng vị trí mà lệch màu hết ha. Rồi mình lấy đại một mặt thôi, nó không có thì lấy đại một mặt. Rồi mình áp dụng công thức này ha, xuống đây qua này, trả về xuống này qua này xuống, cả hai lên. Rồi mình nhìn coi có cái nào vô chưa. Rồi mình thấy con này vô nè, giờ thằng vô nè. Rồi có hai thằng này nó bị lệch vị trí nhau, đúng là thằng này nó phải đi qua đây và thằng này đi qua đây ha, đó nó bị lệch, nó chỉ vô đúng hai con thôi. Thì cái đây mình đang rơi vô một cái trường hợp đặc biệt ha. Đó, nếu mà mình quay đúng á là nó phải vô vị trí hết, mà nó chỉ lệch màu thôi. Đó, ví dụ thằng này nó đưa qua đây nhưng mà cái màu nó bị xoay đi thôi thì ok. Còn này cả hai này nó bị lệch vị trí nhau, trong khi hai này đúng. Thì cái thằng này đang rơi vào một cái gọi là cái trường hợp đặc biệt ha. Đó, thì mình sẽ có một cái công thức đó. Rồi mình sẽ đưa cái mặt vàng này lên trên đây. Rồi bây giờ mình sẽ xoay cái này hai vòng ha, mình xoay cái giữa thôi nha, mình không xoay cái thằng này nha. Đó, mình xoay cái này thôi, xoay hai vòng. Hơi khó xoay ha, phải giữ lại ha. Một vòng nè ha. Rồi hai vòng ha, ok chưa? Rồi mình xoay cái này hai vòng, một vòng, hai vòng nha. Rồi tiếp theo mình sẽ xoay cái hàng giữa này hai vòng nữa ha, xoay hàng giữa nha, không có xoay hàng này nha, xoay hàng giữa này thôi, xoay hàng mũi trong thôi. Đó, một vòng nè ha, cái nữa hai vòng, ok chưa? Rồi tiếp theo mình xoay hai hàng này hai vòng ha, một vòng, hai vòng ha. Rồi tiếp tục xoay cái hàng giữa này ha, hai vòng nữa, xoay hàng giữa thôi ha, một vòng, hai vòng. Rồi xoay cái hai tầng này hai vòng nữa ha, một vòng, hai vòng đó. Rồi bây giờ mình quay lại theo cái nắp trắng lên trên, mình nhìn cái đáy. Rồi bây giờ mình sẽ thấy là nó quay lại cái trường hợp là bị mất cái chữ thập ha. Đó, ở đây nó vô được hai chữ thập đối diện nhau. Đó, bị rớt hai chữ thập ở hai bên đây.
Thì giờ mình để hai chữ thập đúng ở hai bên hông, mình để phía trước đây. Rồi mình quay cái công thức hồi nãy ha, xuống 1 đây, qua 1, lên, qua cái, xuống, trả về, đi lên. Đó. Rồi giờ quay cho đúng ha. Đó. Lúc này là mình có hai chữ thập sát nhau nè. Giờ là trường hợp hai chữ thập sát nhau. Đó, hai chữ thập này bị lệch. Đó, rồi. Hai chữ thập sát nhau. Rồi mình sẽ quay qua đây mặt này ha. Rồi mình sẽ quay lại công thức hồi nãy luôn. Xuống ở đây, qua 1, trả lên, qua 2, xuống lại, trả lên lại, trả về. Rồi mình đã có lại đúng 4 chữ thập. Đó. Ok, rồi bây giờ mình sẽ quay lại 4 cái góc này ha. Rồi mình tìm thử coi có cái góc nào nó đúng vị trí mà lệch màu không. Ở đây không có luôn ha. Không có thì mình chọn đại một mặt. Rồi áp dụng công thức hồi nãy luôn. Đó, các bạn tua chậm lại mấy bạn nhìn ha, công thức. Rồi nhìn lại coi có cái nào vô đúng không. Rồi thằng này đúng vị trí nè, chỉ lệch màu thôi, đúng không? Ví dụ thằng này mình xoay nó cái là nó vô đúng vị trí, đúng màu. Còn cái này nó đang đúng vị trí của nó nè, nhưng mà cái màu nó bị lệch thôi. Đó thì mình sẽ chọn cái mặt này, mặt này làm chính. Rồi mình sẽ quay lại công thức đó lần nữa. Rồi nhìn lại. Rồi vẫn chưa được ha, vẫn còn cục này đúng, ba cục còn lại là vẫn sai vị trí. Rồi làm tiếp công thức đó lần nữa, cũng giữ lại cái chỗ vị trí đúng nè. Đó. Rồi mình thấy nè, đúng nè, đúng màu đúng vị trí nè. Đằng này đúng vị trí nè, lệch màu nè. Đằng này đúng vị trí lệch màu nè. Đằng này cũng đúng vị trí mà lệch màu nè, là ok đó. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ để như vậy ha, để vậy nè, đúng nè, để vậy, để vậy. Rồi bây giờ mình sẽ xoay công thức ha, xuống. Rồi bên đây cũng y chang vậy, xuống, qua đang nấc, lên, qua nấc vòng nữa, trả về. Rồi mình thấy nó chưa vô đúng không. Rồi xoay lại lần nữa y chang công thức nãy luôn. Rồi bây giờ mình thấy là nó ra 4 cục đúng vị trí, lệch màu ha. Rồi giờ mình nhìn. Rồi mình thấy hai cái chấm này đi lên, còn hàng này là hai cái chấm này ra hai bên hông, đúng không? Rồi bây giờ mình sẽ xoay ha. Rồi đối với cái mặt mà có hai cái chấm này đi lên vậy nè. Đó, thì mình để phía bên này ha. Đó. Rồi xuống, qua 2 vòng, lên, trả về 1 vòng, xuống, trả về. Bên đây cũng vậy, xuống, qua 2 vòng, trả về 1 vòng, xuống lại, lên. Rồi thấy không, hai cái cạnh này nó vô nè. Rồi còn hai cạnh này thì do hai màu vàng nó nằm bìa nha, nó không nằm trên đây. Nếu mà nó nằm trên đây thì mình sẽ áp dụng công thức giống bên đó là xong. Còn hai này lệch thì công thức nó khác chút xíu ha. Đó, định để vậy. Ok chưa? Xuống đây 1, qua 1, qua 2, xuống đây, qua 1, lên, qua 2, xuống, trả về. Rồi ok. Đó.
Đó, coi như là mình đã giải xong cái cục Rubik 4x4 rồi ha. Đó. Nó còn một cái trường hợp đặc biệt nữa, như hồi nãy có một trường hợp đặc biệt là hai cục vô vị trí đúng, còn hai cục này là nó lệch vị trí nhau ha. Đó thì đó là một trường hợp đặc biệt. Cái thằng 4x4 này nó còn một cái trường hợp đặc biệt nữa. Đó. Bây giờ mình sẽ xoay cho nó ra cái trường hợp đặc biệt đó ra, rồi mình sẽ hướng dẫn công thức ha. Đó, bây giờ mình sẽ xoay nó. Mấy bạn đợi một chút ha. Rồi có một cái trường hợp đặc biệt như thế này là lúc cái bước mà mình quay cái chữ thập dưới đáy á, thì nó sẽ có một cái trường hợp đặc biệt là có hai cái cục này. Đó. Nghĩa là đây nó vô hết nè, ba cái cạnh này vô hết, mà cái cạnh này là hai cục này, hai cái màu này nó phải lật lên. Đó, nó đang cái tư thế đặc biệt như thế này nè, hai cục này lật lên. Đó. Đó. Thì mình sẽ không áp dụng cái công thức hồi nãy được ha. Ví dụ mình áp dụng công thức hồi nãy là cho dù có quay nó cũng không bao giờ nó ra được cái chữ thập. Đó, hồi nãy công thức như vậy ha. Đó, hồi nãy công thức quay chữ thập đúng không? Đó, nhưng mà mình sẽ quay cách mấy nữa nó cũng sẽ không quay chữ thập, tại vì nó đang có bị hai cái cục này nó chỉ lật màu nhau thôi. Đó. Đó, thì ở đây sẽ có một cái gọi là đây là trường hợp đặc biệt ha. Đó, thì giờ mình sẽ để như thế này, để như thế này ha. Rồi mình sẽ quay bên đây hai vòng lên, rồi mình quay cái cạnh này, cái đáy cái mặt sau này hai vòng, rồi sau đó mình sẽ quay cái nắp này hai vòng, rồi mình quay cái cạnh này đi xuống một vòng, rồi quay cái nắp này hai vòng nữa, rồi quay bên đây đi xuống một vòng, quay cái nắp này hai vòng, trả này lên, quay cái nắp này hai vòng nữa, rồi lúc này xoay cái mặt trước này hai vòng. Đó, rồi trả cái mặt này lên một vòng, xoay cái mặt trước này hai vòng nữa. Đó. Rồi giờ trả cái bên đây đi lên nè, trả bên đây lên một vòng, rồi quay cái mặt sau này hai vòng, rồi trả cái này xuống hai vòng. Đó. Đó. Đó là lúc này nó vô ha. Đó, nó vô lại chữ thập. Đó, đây là trường hợp đặc biệt ha. Rồi lúc này mình sẽ quay tiếp cái chữ thập của mấy hàng này thôi. Bây giờ mình kiếm nè, đó ví dụ đây mình thấy nè, hàng này vô thì giờ mình quay qua bên đây. Đó. Rồi đó, mình đã vô hết chữ thập rồi đó. Bây giờ còn lại 4 cái cục góc. Đó, thì giờ lựa cái cục này đúng vị trí nè, lệch màu thôi, mình làm chuẩn. Đó, mình quay công thức này. Rồi vẫn còn chưa đúng thì vẫn mặt này làm chuẩn lại quay tiếp công thức đó nữa. Rồi nó vô rồi nè. Đó, còn lại hai này thôi. Thì để hai cục này nó nằm phía trên đây thì để mặt này quay hai cái, trả về một, đây hai cái, trả về, xong. Đó, đó 4x4. Rồi nó chỉ có vài công thức như vậy và có hai trường hợp đặc biệt. Ok ha.